Anh em đã bao giờ nếm trải cảm giác này chưa? Bước vào một buổi họp lớp, anh em cố khoác lên mình bộ cánh bảnh bao nhất, tay cầm chiếc chìa khóa xe bóng loáng, miệng thao thao bất tuyệt về những dự án nghìn đô chỉ để đổi lấy vài cái gật đầu xã giao. Nhưng ở góc phòng, có một người phụ nữ ngồi đó. Cô ấy không trang sức cầu kỳ, không cần lên tiếng tranh đoạt sự chú ý, nhưng cái nhìn bình thản của cô ấy như lột trần mọi sự giả tạo mà anh em đang cố che đậy. Anh em thấy nhục nhã. Anh em thấy mình như một gã hề đang diễn xiếc trước một vị quan tòa im lặng. Đó chính là uy lực của người phụ nữ Sigma. Sự tĩnh lặng của họ không phải là sự trống rỗng, đó là một sự lựa chọn mang tính chiến lược. Anh em hãy nhìn vào thực tại bạc bẽo này xem, nơi mà giá trị của một người đàn ông đôi khi chỉ được tính bằng số con số trong tài khoản ngân hàng hoặc nhãn hiệu của chiếc đồng hồ trên cổ tay. Anh em có thấy mệt mỏi không, khi cứ phải gồng mình lên để đóng một vai diễn không phải là mình? Phụ nữ Sigma nhìn thấu cái sự kịch đó của anh em. Họ thấy được cái run rẩy đằng sau vẻ ngoài bặm trợn, thấy được sự cầu xin sự chú ý đằng sau những câu chuyện khoe khoang. Đó mới là nỗi nhục thực sự, nỗi nhục của một linh hồn không có điểm tựa, phải bám víu vào cái nhìn của thiên hạ để thấy mình tồn tại. Đời vốn dĩ nghiệt ngã lắm anh em ạ. Nó không vận hành theo những gì chúng ta mơ mộng. Đa số đàn ông chúng ta dành cả đời để xây dựng một cái vỏ bọc hào nhoáng nhưng bên trong lại rỗng tuếch. Chúng ta sợ bị khinh khi trắng tay, sợ cái nhếch mép của thằng bạn cũ thành đạt, sợ cả tiếng thở dài của vợ mỗi khi nhìn vào ví tiền rỗng tuếch. Hãy đào sâu vào cái gọi là tình nghĩa trong thời đại đào thải này. Khi anh em còn giá trị lợi dụng, bằng hữu vây quanh, chén chú chén anh rôm rả. Nhưng thử hỏi, khi anh em xa cơ, khi cái danh dự hão ấy bị thực tế tát cho vỡ nát, còn bao nhiêu kẻ ở lại? Phụ nữ Sigma đã sớm nhìn ra chân tướng của những mối quan hệ hời hợt đó. Họ không xây dựng mạng lưới xã hội dựa trên sự lợi dụng, họ xây dựng nó dựa trên sự tương đồng về nội lực. Họ thà bị coi là kẻ lập dị, là kẻ kiêu kỳ, còn hơn là phải hạ mình vào những cuộc vui rẻ tiền để đổi lấy sự cô đơn khi tàn cuộc. Anh em định tiếp tục làm con rối trong những cuộc nhậu vô bổ, hay sẽ chọn cách im lặng và rèn luyện như cách họ đang làm? Nhưng phụ nữ Sigma thì khác. Họ chấp nhận sự thật trần trụi rằng giá trị con người không nằm ở những thứ vay mượn bên ngoài. Họ thà đứng một mình trong bóng tối, còn hơn là làm bù nhìn trong ánh hào quang của kẻ khác. Hãy nhìn vào cách họ bảo vệ bản thân. Không gào thét, không dùng sự hung hăng để lấp liếm nỗi sợ. Sự tự vệ của họ đến từ một nội tâm đã được tôi luyện qua ngàn lần tan vỡ. Họ hiểu rằng những lời phán xét của thế gian ngoài kia chẳng qua cũng chỉ là tiếng gió thổi qua vách đá đứng. Anh em có thể chửi bới, có thể hạ thấp, nhưng họ vẫn đứng đó lạnh lẽo và uy nghiêm như một thanh gươm đã tuốt khỏi bao. Anh em có bao giờ tự hỏi, tại sao mình lại dễ dàng bị tổn thương bởi một câu nói khinh khỉnh của gã bảo vệ hay một cái gật đầu chiếu lệ của sếp? Bởi vì nội lực của anh em quá yếu. Anh em đang sống bằng sự vay mượn cảm xúc của người đời, trong khi người phụ nữ Sigma, họ sống bằng chính nguồn nhựa sống khắc kỷ chảy trong huyết quản. Luật đời vốn sòng phẳng, kẻ nào yếu đuối, kẻ đó bị nghiền nát, kẻ nào làm chủ được cái đầu, kẻ đó làm chủ được cuộc chơi. Phụ nữ Sigma không bao giờ chơi trò đóng vai nạn nhân. Họ không đổ lỗi cho số phận, không oán trách hoàn cảnh khi nghịch cảnh ập đến. Khi bị dồn vào đường cùng, thay vì khóc lóc cầu xin sự thương hại, họ im lặng để quan sát. Họ dùng sự tĩnh lặng làm vũ khí để mổ xẻ vấn đề. Anh em định mang cái danh dự hão huyền ấy đi cầm cố để mua gạo à? Hay anh em sẽ chọn cách đứng dậy, chấp nhận sự nhục nhã như một liều thuốc đắng để thanh lọc tâm hồn? Phụ nữ Sigma chọn cách thứ hai. Họ coi mỗi vết sẹo là một huân chương, mỗi lần thất bại là một lần sắt thép được nung thêm lửa. Sự oán trách chỉ là biểu hiện của một cái tôi chưa đủ lớn để nhận trách nhiệm về vận mệnh của chính mình. Họ dùng khắc kỷ như một bộ lọc, gạt bỏ mọi tạp âm cảm xúc, chỉ giữ lại những gì thực sự có thể xoay chuyển được tình thế. Anh em có dám vứt bỏ cái thói quen đổ lỗi cho hoàn cảnh để đứng dậy và đối mặt với sự nghiệt ngã bằng một đôi mắt giáo hoành không? Sự trực diện trong ngôn từ của họ chính là thứ khiến những kẻ hèn nhát phải run sợ. Họ không nói vòng vo, không mưu hèn kế mọn để đạt được mục đích. Một lời nói ra như nhát đao chém xuống đá, gọn gàng, dứt khoát và mang sức nặng của sự thật. Trong một xã hội mà sự dối trá được khoác lên mình chiếc áo mỹ miều của ngoại giao, thì sự thẳng thắn của họ là một cái tát tỉnh thức. Anh em có dám nói thật với chính mình về sự hèn nhát của bản thân không? Hay anh em vẫn đang tự lừa dối rằng mình chỉ đang gặp thời vận không tốt? Người phụ nữ Sigma không có khái niệm thời vận. Với họ, chỉ có vận mệnh do chính đôi bàn tay chai sạn này tạo ra. Sự thích nghi của người phụ nữ Sigma không phải là sự thỏa hiệp hèn nhát, mà là sự biến hóa của một loài săn mồi đỉnh cao. Hãy nhìn vào những kẻ ngoài kia, khi sóng gió ập đến, khi công nghệ đào thải sức lao động chân tay,
hoặc khi đồng tiền mất giá khiến những tích lũy cả đời bỗng chốc thành mây khói. Họ gào thét, họ oán hận cái thế giới này sao quá bạc bẽo. Nhưng phụ nữ Sigma không bao giờ làm vậy. Họ hiểu rằng thay đổi là bản chất của tự nhiên, giống như dòng nước, khi gặp đá thì lách qua, khi gặp vực thì đổ xuống thành thác. Sự linh hoạt đó không đến từ sự yếu đuối, mà đến từ một cái đầu lạnh đã thấu triệt quy luật sinh tồn. Anh em có đang bám víu lấy những hào quang cũ kỹ, hay đang run rẩy trước sự đổi thay của thời đại? Nếu anh em không thể thích nghi như cách họ làm, anh em sẽ bị nghiền nát dưới bánh xe của định mệnh. Điều gì tạo nên một nhà lãnh đạo tự nhiên trong hình hài một người đàn bà Sigma? Đó không phải là quyền uy đến từ chức danh hay sự hò hét thúc ép. Đó là uy lực của sự hiện diện. Họ lãnh đạo bằng chính cách họ sống, một cuộc đời kỷ luật, chính trực và không tì vết. Trong một tập thể đầy rẫy những âm mưu và sự tị hiềm, người phụ nữ Sigma đứng đó như một mỏ neo giữa bão tố. Họ không cần tranh đoạt quyền lực, vì quyền lực tự tìm đến với những kẻ có khả năng giữ được sự bình tĩnh khi tất cả đều đang hoảng loạn. Anh em định lãnh đạo người khác bằng cái tôi hão huyền hay bằng sự khiếp sợ của cấp dưới? Hãy nhìn họ, sự im lặng của họ còn có sức nặng hơn ngàn lời mệnh lệnh. Cái gật đầu của họ giá trị hơn vạn lời tán dương sáo rỗng. Có một sự thật nhức nhối mà đàn ông chúng ta thường trốn tránh. Chúng ta quá nghiện sự công nhận. Chúng ta thích được tán tụng trên bàn nhậu, thích những lượt thích ảo trên mạng xã hội. Nhưng với phụ nữ Sigma, sự bí ẩn của họ chính là tấm khiên bảo vệ linh hồn. Họ không có nhu cầu phơi bày cuộc sống lên mặt báo hay kể lể về nỗi đau trên mạng. Sự riêng tư của họ là một vương quốc bất khả xâm phạm. Chính sự kín kẽ này tạo nên một sức hút chết người và một sự kiêng dè tuyệt đối từ đối phương. Kẻ thù không thể đánh bại một người mà chúng không hề biết điểm yếu. Anh em đang phơi bày mọi ngóc ngách tâm hồn cho thiên hạ trà đạp, hay anh em đủ bản lĩnh để giữ lại cho mình một khoảng lặng chết chóc? Hãy nhớ, kẻ nào càng nói nhiều về bản thân, kẻ đó càng dễ bị bắt bài và thao túng. Sự khinh bỉ của phụ nữ Sigma dành cho những lời đàm tiếu là một bài học đắt giá về việc quản trị tâm trí. Gossip hay chuyện bao đồng là thức ăn của những linh hồn nghèo nàn. Tại những văn phòng đầy rẫy sự đố kỵ hay những quán cà phê vỉa hè nơi người ta sâu xé đời tư của kẻ khác, người phụ nữ Sigma sẽ chọn cách rời đi hoặc giữ một sự im lặng lạnh lùng. Họ không lãng phí một giây thần kinh nào cho những thứ nằm ngoài tầm kiểm soát của mình. Họ hiểu rằng mỗi phút giây dành để bàn tán về người khác là một phút giây tự tước đoạt đi cơ hội để rèn luyện nội tại. Anh em có đang là một phần của đám đông độc hại đó không? Anh em có đang lấy sự thất bại của người khác làm niềm vui để khỏa lấp sự trống rỗng trong chính sự nghiệp của mình? Nhục nhã thay cho những kẻ dùng môi lưỡi để hạ thấp người khác nhằm tự nâng mình lên. Độc lập và tự túc không chỉ là có tiền trong tài khoản, đó là một trạng thái tâm lý sắt đá. Người phụ nữ Sigma xây dựng cho mình một pháo đài nội tâm mà không ai có thể xâm nhập nếu không được phép. Họ có thể ngồi một mình trong một căn phòng trống mà không thấy cô đơn, vì họ là người bạn đồng hành tốt nhất của chính mình. Sự tự túc này khiến họ trở nên cực kỳ đáng sợ đối với những kẻ thích thao túng. Anh em có dám đối diện với chính mình trong bóng tối 30 phút mà không có điện thoại, không có rượu chè, không có bất kỳ sự sao nhãng nào không? Hay anh em sẽ phát điên vì sự trống rỗng bên trong? Phụ nữ Sigma dùng sự cô độc làm lò luyện kim cương, còn những kẻ yếu hèn dùng nó để nuôi dưỡng sự trầm uất và oán hận. Tại sao sự cô độc lại đáng sợ với đa số đàn ông nhưng lại là thiên đường của phụ nữ Sigma? Bởi vì trong sự cô độc, mọi lớp mặt nạ đều phải rơi xuống. Anh em sợ phải đối mặt với một gã đàn ông yếu đuối, không phương hướng đang ẩn nấp bên trong mình. Nhưng phụ nữ Sigma dùng sự cô độc đó để đối thoại với chính mình, để hàn gắn những vết thương và để lên kế hoạch cho những bước đi định mệnh. Đừng sợ sự im lặng, hãy sợ sự ồn ào vô nghĩa đang rút cạn nhựa sống của anh em mỗi ngày. Khả năng không phán xét của họ không phải là sự hời hợt, mà là đỉnh cao của sự thấu hiểu. Họ nhìn thế gian này như nó vốn có, không thêm thắt, không tô hồng. Khi thấy một kẻ xa cơ, họ không nhếch mép cười khinh bỉ như cách đám đông thường làm. Họ chỉ nhìn và tự nhắc nhở mình về sự vô thường của vận mệnh. Sự bao dung này đến từ một cái tôi đã được gọt giũa, không còn nhu cầu so sánh để thấy mình ưu việt. Chính thái độ này khiến họ trở nên uy nghiêm một cách kỳ lạ. Anh em hãy tự hỏi, mình đang nhìn đời bằng đôi mắt của một kẻ phán xét hẹp hòi, hay bằng cái nhìn của một quân tử chính trực? Sự phán xét chính là xiềng xích ngăn cản anh em nhìn thấy chân tướng của sự thật. Sức mạnh thực thụ không nằm ở những lúc sóng yên biển lặng, nó nằm ở cách người phụ nữ Sigma đối diện với những cơn bão quét qua đời mình. Anh em hãy nhìn xem, khi nghịch cảnh ập đến, khi người thân quay lưng hay sự nghiệp sụp đổ, đa số đàn ông sẽ chọn cách gục ngã hoặc tìm sự giải thoát trong men rượu. Nhưng người phụ nữ Sigma coi đó là một cuộc sát hạch của định mệnh. Họ không né tránh nỗi đau, họ xuyên qua nó. Với họ,
Mỗi lần bị vùi dập là một lần xương cốt được chui rèn thêm cứng cáp. Mỗi giọt mồ mặn chát rơi xuống là một sự gột rửa cho những ý nghĩ yếu hèn. Nghịch cảnh đối với phụ nữ Sigma giống như một chiếc gương soi. Nó phản chiếu chân thực nhất bản chất của những người xung quanh. Trong bóng tối của sự khốn cùng, họ quan sát ai là kẻ nhếch mép quay lưng, ai là kẻ buông lời khinh miệt. Họ không trả thù bằng sự hung hăng, họ trả thù bằng sự thành công trong im lặng. Đó là cái tát đau nhất dành cho những kẻ đã từng coi thường họ. Anh em định khóc lóc với ai khi thế giới này vốn dĩ không có chỗ cho sự yếu đuối? Hãy học cách im lặng và hành động, như cách họ biến những mảnh vỡ của thực tại thành bệ phóng cho sự trỗi dậy mãnh liệt hơn bao giờ hết. Nội lực khắc kỷ của họ chính là tấm khiên cuối cùng trong một kỷ nguyên mà mọi giá trị đều bị đem ra cân đo bằng thuật toán. Giữa sự cô độc của kỷ nguyên số, nơi con người kết nối với nhau bằng những sợi dây vô tri, phụ nữ Sigma vẫn giữ được hơi ấm của bản thể. Họ không để máy móc hay những tiêu chuẩn ảo của xã hội định nghĩa mình. Họ sống chậm, nhưng đi xa, im lặng, nhưng vang dội. Hãy nhìn vào sự bạc bẽo của đồng tiền và áp lực từ kỷ nguyên số. Máy móc đang dần thay thế con người, thuật toán đang định hình lại sự tồn tại. Trong thế giới vô tri đó, người phụ nữ Sigma là những kẻ bảo thủ cuối cùng giữ được phẩm giá quân tử. Anh em có đang bị cuốn vào vòng xoáy của sự đào thải, hay anh em có đủ bản lĩnh để đứng vững trên đôi chân của mình như một vách đá đứng trước đại dương? Đừng đợi đến khi bị đời tát mới tỉnh ngộ, hãy tự đánh thức bản năng quân tử trong mình ngay từ giây phút này. Kết thúc hành trình này, tôi muốn anh em phải khắc cốt ghi tâm một điều: người phụ nữ Sigma không phải là một hình mẫu để anh em theo đuổi hay sở hữu. Họ là một bài học sống động về cách làm chủ vận mệnh. Đừng mang cái danh dự hão ấy đi cầm cố thêm một lần nào nữa. Hãy về nhà, nhìn vào gương và tự hỏi mình là ai giữa cuộc đời nghiệt ngã này. Nếu câu trả lời vẫn là sự im lặng đầy sợ hãi, thì anh em chưa đủ tư cách để đứng chung hàng ngũ với những kẻ độc hành bản lĩnh. Mệnh lệnh thực thi của tôi dành cho anh em không phải là lời khuyên suông. Đó là một yêu cầu sống còn. Ngày mai, khi bước ra đường, hãy thử một lần không cần phải chứng tỏ điều gì cả. Hãy im lặng khi người khác khoe khoang. Hãy mỉm cười khi gặp cái nhìn khinh khỉnh. Hãy tập trung hoàn toàn vào công việc và mục tiêu của mình như một cỗ máy không cảm xúc. Anh em sẽ thấy một luồng năng lượng mới chảy trong huyết quản. Tối nay, hãy làm một việc nghiệt ngã với chính mình. Hãy ngồi một mình trong bóng tối 30 phút, không điện thoại, không âm nhạc. Hãy để sự tĩnh lặng bóp nghẹt cái tôi giả tạo của anh em. Hãy để nỗi sợ trào dâng cho đến khi anh em buộc phải đối diện với nó. Đó là cách duy nhất để tái sinh. Anh em sẽ chọn tiếp tục là một con cừu ngoan ngoãn trong đàn, hay sẽ bắt đầu bước đi trên con đường của một kẻ cầm lái vận mệnh? Tại sao những kẻ ít cần đến sự thừa nhận của xã hội nhất lại là những kẻ được xã hội nể trọng nhất? Câu trả lời nằm ở nội lực. Khi anh em đủ mạnh, anh em không cần phải lên tiếng, cả thế giới sẽ phải lắng nghe. Sự lựa chọn nằm ở anh em, nhưng hãy nhớ, thời gian không chờ đợi những kẻ chần chừ. Liệu anh em có dám buông bỏ sự hào nhoáng giả tạo để đi tìm nội lực sắt đá, hay sẽ tiếp tục tan biến vào hư vô như muôn vàn kẻ tầm thường khác?